Bảng xếp hạng sao Hoa ngữ nổi nhất Darwin 2023, Dương Tử đội sổ top 1 không ngờ tới. Dàn gia đình nêu Hoa ngữ như Dương Tử, Tiêu Chuyển, Dương Mịch, Triệu Lệ Dĩnh đều góp mặt trong top 10 tìm kiếm hot trên Darwin, nhưng thứ hạng không cao. Top 10 sao Hoa ngữ được tìm kiếm nhiều nhất trên Darwin, một trong những nền tảng mạng xã hội lớn nhất tại Trung Quốc, tính từ tháng 1 năm 2023 đến tháng 9 năm 2023 đã chính thức lộ diện, với sự góp mặt của những cái tên không thể quen thuộc với công chúng hơn như Dương Mịch, Lệ Dĩnh, Tiêu Chuyển, Dương Tử, Bạch Lộc. Theo đó, Thái Tử Khôn là người giành được top 1 trong bảng số liệu, theo anh là Châu Kiệt Luân và Vương Hạc Đệ lần lượt xếp ở vị trí thứ 2 và 3. Những tháng gần đây, sự kiện Thái Tử Khôn vướng phải ồn ào tình ái bỏ tiền để ép bạn gái phá thai khiến cộng đồng mạng dậy sóng, lên tiếng đòi tẩy chay Nam Đình Nưu. Hàng nghìn fan đồng loạt tuyên bố rồi fan đâm. Hình ảnh của anh trên nhiều chương trình, trong đó có clip Running, buộc phải cắt bỏ hoàn toàn. Cứ ngỡ Thái Tử Khôn sẽ bị rớt đài, khó lòng vực dậy. Thế nhưng anh vẫn có thể tổ chức hẳn một buổi concert hậu scandal, đồng thời vượt mặt nhiều tiền bối để chiếm lấy ngôi đầu ở danh sách này. Bạch Lộc, Triệu Lợi Dĩnh xếp hạng 4 năm trong top 10 sao Hoa ngữ được tìm kiếm nhiều nhất trong Darwin tháng 9 2023. Bạch Lộc dù chưa phải đỉnh lưu, gà cưng vô chính vẫn còn phải nỗ lực nâng cao danh tiếng nhiều hơn, nhưng sức nóng của Bạch Lộc cũng không phải dạng vừa. Bảng xếp hạng lần này có thể xem là một minh chứng rõ ràng cụ thể nhất. Loạt đỉnh lưu Hoa ngữ ngoại trừ Triệu Lợi Dĩnh, bao gồm Dương Mịch, Dương Dương, Tiêu Chiển, Dương Tử, ấy thế nhưng đều không thể chen chân vào top 5, thậm chí còn để thua Vương Hạc Đệ, Bạch Lộc lẫn Chỉ Lộ Tư hạng 6. Top 10 sao Hoa ngữ được tìm kiếm nhiều nhất trên Darwin trong tháng 9 năm 2023 như sau. Thứ nhất Thái Tử Khôn, thứ hai Châu Kiệt Luân, thứ ba Vương Hạc Đệ, thứ tư Bạch Lộc, thứ năm Triệu Lợi Dĩnh, thứ sáu Chỉ Lộ Tư, thứ bảy Dương Mịch, thứ tám Dương Dương, thứ chín Tiêu Chiển, thứ 10 Dương Tử.